Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn event trên kênh của Babo. Ở phiên bản cập nhật 2.0 lần này, nhà phát hành mang tới cho chúng ta một ải raid boss mới, đó chính là Below of the Earth. Và đây là video hướng dẫn về ải đấu này. Mong rằng bạn sẽ có được những thông tin hữu ích để có thể áp dụng và đạt chi boss một cách dễ dàng. Không dài dòng nữa, bắt đầu nào! Về tổng quan, cũng như bao ải raid boss khác, thì kẻ địch sẽ có 4 phase ở Endless Mode. Và ở trong ải này, boss chính là Fury of the Earth, có khả năng triệu hồi 3 kẻ địch chi viện giống nhau, đó chính là First Inhabitants. Toàn phe địch đều mang thuộc tính Intellect và gây sát thương Reality Dam. Ở phase thứ tư, lượng HP của boss sẽ là 100.000 HP, còn các kẻ địch chi viện chỉ có 35.000 HP. Và mỗi khi tiêu diệt boss, thanh máu của boss sẽ được hồi đầy lại. Đồng thời, toàn phe địch nhận thêm 2 cộng dồn Reconstruction, giúp gia tăng 10% đam bonus và 10% giảm sát thương. Nhìn chung, hiệu ứng giống với các ải raid boss khác. Càng về giai đoạn sau thì lượng sát thương của kẻ địch càng được gia tăng, cũng như khả năng chống chịu sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Hãy cùng mình tìm hiểu kỹ hơn về những kẻ địch này. Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu về cộng dồn PO Up và hiệu ứng nổ Energy Explosion. Đây là hai hiệu ứng đặc trưng của ải đấu. Về tổng quan, mỗi khi nhân vật tấn công kẻ địch bằng thẻ kỹ năng, thì kẻ địch đó sẽ nhận 3 cộng dồn PO Up. Còn nếu như nhân vật tấn công kẻ địch không thông qua hành động trực tiếp từ thẻ kỹ năng, ví dụ như là các đòn đánh theo sau, thì kẻ địch sẽ nhận thêm 1 cộng dồn PO Up. Bên cạnh đó, khi có bất kỳ kẻ địch bị tiêu diệt, thì toàn phe địch sẽ nhận thêm 2 cộng dồn Build Up. Và khi có kẻ địch bất kỳ đủ 9 điểm, một vụ nổ Energy Explosion sẽ được kích hoạt, gây một lượng nhỏ sát thương Reality Dam và một lượng khá lớn sát thương Genesis Dam cho toàn bộ phe địch. Hơn nữa, điểm đặc biệt của vụ nổ cũng có thể được kích hoạt khi có bất kỳ kẻ địch nào bị tiêu diệt. Lượng sát thương Reality Dam là không đáng kể, nhưng lượng Genesis Dam từ vụ nổ là khá lớn, do được scale bằng 10% max HP của kẻ địch. Từ đó, có thể thấy việc dồn sát thương để kết liễu kẻ địch chi viện cũng quan trọng không kém. Chỉ cần một chi viện địch bị tiêu diệt là vụ nổ sẽ xảy ra và điểm build up sẽ tăng lên, có thể dẫn đến các vụ nổ dây chuyền khác. Nếu như toàn bộ chi viện địch bị tiêu diệt, ít nhất sẽ có 4 vụ nổ xảy ra trong hiệp đó, tương đương với khoảng một nửa thanh HP của boss sẽ bị bào đi. Do vậy, có thể thấy Energy Explosion là một hiệu ứng vô cùng quan trọng. Kích hoạt nhiều lần vụ nổ sẽ là chìa khóa cho việc dồn sát thương cho boss một cách nhanh chóng để qua phase. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về boss chính, Fury of the Earth. Cũng như các boss khác, thì Fury of the Earth có thể kháng các hiệu ứng control, nên là hãy chú ý khi sử dụng những nhân vật có hiệu ứng khống chế sẽ không mang lại hiệu quả cho kẻ địch này. Và khi kết thúc hiệp, boss còn nhận thêm 2 cộng dồn Rancor, giúp gia tăng 5% đam bonus, tối đa cộng dồn 10 tầng. Thế nhưng, cộng dồn Rancor sẽ bị giảm 1 điểm mỗi khi boss bị tấn công, nên là nhìn chung hiệu ứng không ảnh hưởng quá nhiều trong chiến đấu. Bên cạnh đó, với mỗi đồng minh ở trên sân, thì boss sẽ nhận thêm 10% penetration rate. Đây là một hiệu ứng giúp gia tăng sát thương khá mạnh cho boss, bởi vì thông thường, do ảnh hưởng của hiệu ứng nổ Energy Explosion, các đòn tấn công của boss sẽ được thực hiện khi những kẻ địch chi viện chưa bị tiêu diệt. Vì thế, lượng penetration rate được gia tăng là khá lớn, khiến cho sát thương của boss ở giai đoạn về sau trở nên vô cùng mạnh mẽ. Do vậy, nếu như các bạn muốn giảm thiểu sát thương từ boss, có thể nhắm tới việc kết liễu những kẻ địch chi viện trên sân. Ngoài ra, khi vào cuối hiệp, nếu như có ít hơn 4 kẻ địch trên sân, thì boss sẽ tiêu hao một lượng HP của bản thân để triệu hồi thêm chi viện trong trận, với lượng tiêu hao bằng 6% max HP tương ứng với mỗi chi viện. Nhìn chung, mặc dù boss triệu hồi thêm kẻ địch, nhưng việc boss tự khấu trừ HP lại trở thành lợi thế cho phe ta, giúp cho việc dồn sát thương để sang phase sau trở nên dễ dàng hơn. Còn về kỹ năng tấn công của boss, thì kỹ năng đầu tiên là tấn công đơn mục tiêu, gây một lượng khá sát thương Reality Dam cho mục tiêu có phần trăm HP cao nhất. Đồng thời, boss sẽ nhận thêm 2 cộng dồn Stardiness cho bản thân, giúp giảm 25% sát thương nhận phải cho mỗi đòn tấn công. Ngoài ra, kỹ năng thứ hai tấn công 2 mục tiêu, gây sát thương Reality Dam và một lượng Genesis Dam dựa trên lượng HP hiện tại của boss. Nhìn chung, cả hai kỹ năng đều gây sát thương ở mức khá, do được cộng hưởng với các hiệu ứng gia tăng sức mạnh ở trên. Kỹ năng tấn công đơn mục tiêu nhắm vào vị trí có lượng máu cao nhất là một lợi thế cho phe ta, khiến cho những nhân vật có ngưỡng máu thấp được bảo vệ bởi những nhân vật có ngưỡng máu cao hơn. Do vậy, trừ khi lên ngưỡng điểm cao, với việc đòn đánh nhất kích tất sát một mục tiêu phe ta, thì bạn không cần quá lo lắng về kỹ năng này nếu như trong đội có một nhân vật bảo kê đủ tốt. Còn về ultimate của boss thì cũng gần giống với các ải khác, boss sẽ không sử dụng Moxie để tích lũy cho ultimate, mà thay vào đó là sử dụng Eureka. Thế nên, mặc định là sau 4 hiệp, boss sẽ bắt đầu thi triển ultimate. Và trong hiệp ultimate, boss sẽ vào trạng thái tự cường hóa, trong 2 hiệp không thể hành động.
đồng thời nhận thêm một lớp khiên giảm sát thương tương đương 50% HP trong vòng 2 hiệp. Nếu có thể phá vỡ tấm khiên thì boss sẽ bị khống chế và không thể hành động trong một hiệp và nhận thêm 50% sát thương từ các đòn tấn công. Còn nếu như không thể phá vỡ tấm khiên thì sau 2 hiệp, boss sẽ thi triển một đòn đánh mạnh vào đầu hiệp tới, gây một lượng lớn sát thương cho nhân vật có lượng attack cao nhất. Đây là một đòn tấn công vô cùng mạnh mẽ với cơ chế nhắm vào nhân vật có lượng attack cao nhất, nên là Ultimate có khả năng dứt điểm ngay vị trí chủ lực. Vậy nên ta cần tránh để rơi vào tình huống boss sử dụng Ultimate. Còn về các kẻ địch trì viện thì những kẻ địch này chỉ có một kỹ năng tấn công đơn giản, đó là kỹ năng tấn công đơn mục tiêu, gây sát thương Reality Dam và một lượng Genesis Dam dựa trên mark HP của mục tiêu. Nhìn chung, kỹ năng có lượng sát thương ở mức khá nhưng sẽ không ảnh hưởng quá nhiều, bởi vì thông thường ta sẽ hướng tới việc tấn công các kẻ địch chi viện trước để lấy lợi thế từ việc kích hoạt Energy Explosion, nên là nhìn chung các kẻ địch chi viện ít có cơ hội thi triển kỹ năng tấn công. Tổng kết lại, có thể thấy ải đấu vận hành theo cơ chế kiểm soát cộng dồn build up, từ đó kích hoạt liên tục chuỗi hiệu ứng Energy Explosion. Lượng sát thương từ hiệu ứng này là rất mạnh mẽ. Hơn nữa, việc kích hoạt hiệu ứng không hề khó khăn, nên là nhìn chung hiệu ứng phụ trợ đáng kể cho tổng lượng sát thương đầu ra. Do vậy, chỉ cần đảm bảo vận hành ổn định là các bạn có thể dứt điểm boss để qua phase sau mỗi hiệp, nên là mình đánh giá đây là một ải đấu khá dễ dàng. Về hiệu ứng từ môi trường dành cho Pheta, với mỗi kẻ địch bị tiêu diệt, toàn Pheta sẽ nhận thêm 1% đam bonus với cộng dồn tối đa là 20 tầng. Và sau khi đạt 10 cộng dồn, toàn Pheta sẽ nhận thêm 10% penetration rate. Nhìn chung, bởi vì ải đấu hướng tới việc tiêu diệt chi viện địch, nên đây là một buff khá dễ lấy tối đa 20 tầng, phụ trợ sát thương tốt cho đội hình. Bên cạnh đó, sau khi nhân vật Pheta sử dụng kỹ năng tấn công nhóm, thì đòn tấn công sẽ nhận thêm 30% đam bonus và 10% leak rate. Đây là một buff gia tăng sát thương mạnh mẽ. Hơn nữa, các đòn tấn công đa mục tiêu cũng sẽ có lợi trong ải đấu này, hướng tới việc tiêu diệt nhiều chi viện địch cùng lúc. Thế nên, hiệu ứng sẽ định hướng cho việc lựa chọn đội hình, ưu tiên những nhân vật có khả năng tấn công đa mục tiêu. Ngoài ra, cả phe ta và phe địch đều nhận hiệu ứng trừ 5% Damage Taker Reduction mỗi khi bị tấn công trong một hiệp. Có nghĩa là tất cả đều nhận thêm sát thương khi bị tấn công nhiều lần trong hiệp, nên là những nhân vật có khả năng gây sát thương qua đòn đánh theo sau sẽ gia tăng cộng dồn hiệu ứng, cung cấp thêm buff sát thương cho đội hình. Về chiến lược vận hành, như mình đã đề cập ở trên, mấu chốt của vận hành liên quan chặt chẽ tới việc nắm rõ cơ chế cộng dồn build up và hiệu ứng Energy Explosion. Đó là việc tính toán để tăng cộng dồn build up lên 9 điểm hoặc là gây sát thương một lượng đủ để kết liễu kẻ địch nhằm kích hoạt các vụ nổ dây chuyền. Do vậy, về mặt vận hành chung, các bạn có thể dồn sát thương cho các kẻ địch chi viện trước để kích hoạt hiệu ứng. Tuy nhiên, hãy tính toán sử dụng thẻ kỹ năng ở mức vừa đủ. Nếu kẻ địch chi viện còn nhiều máu, sử dụng những thẻ kỹ năng yếu hơn để kích nổ hiệu ứng trước, sau đó mới dùng kỹ năng mạnh hơn sau, với mục đích để giành kỹ năng mạnh hơn tấn công lên boss khi những kẻ địch chi viện khác đã bị tiêu diệt. Còn trong trường hợp kẻ địch chi viện còn thấp máu thì có thể tích lũy 9 cộng dồn lên boss, từ đó kích hoạt nổ gây sát thương dứt điểm chi viện, giúp cho lượng sát thương từ thẻ kỹ năng được tận dụng tối ưu. Ngoài ra, nếu như bạn có Lucy trong đội hình thì vận hành sẽ đơn giản hơn rất nhiều. Khi này, chỉ cần một mục tiêu chi viện bị kết liễu là Lucy có thể dễ dàng xử lý những mục tiêu còn lại qua đòn đánh theo sau và gây một lượng lớn sát thương để qua phase. Do vậy, Lucy sẽ là một chủ lực mạnh mẽ, thể hiện rất tốt trong ải đấu này. Hơn nữa, nếu như có cả Kakania và Lucy trong đội hình, thì ta có thể tận dụng một hiệp nghỉ trong một vài trường hợp. Khi này, ta có thể không cần sử dụng kỹ năng tấn công, mà chỉ dùng các thẻ buff sát thương hay là hồi lại Moxie cho đồng đội để chuẩn bị sang hiệp dồn sát thương sau và để cho kẻ địch tấn công phe ta. Từ đó, kẻ địch sẽ ưu tiên tấn công khiến cho cô nàng phải lại một lượng sát thương khá lớn, dứt điểm chi viện yếu máu phe địch. Và chỉ cần một kẻ địch bị kết liễu là đòn đánh theo sau của Lucy sẽ tự động dứt điểm các mục tiêu còn lại. Mặc dù cách vận hành này đem lại hiệu quả rất cao trong việc tiết kiệm điểm hành động, nhưng sẽ cần tính toán thật kỹ sát thương Genesis Dam của Kakania đủ để dứt điểm chi viện phe địch. Do vậy, cách làm này chỉ hiệu quả khi Kakania có một lượng empathy đủ lớn hay là khi kẻ địch chi viện còn thấp máu. Bên cạnh đó, hãy cẩn thận khi sử dụng cách này khi bạn đạt ngưỡng 3 triệu điểm trở lên. Bởi vì khi này, đòn tấn công từ boss có lượng sát thương khá lớn, có thể dứt điểm ngay nhân vật phe ta cho dù được Kakania giảm tải sát thương. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu một số nhân vật có thể sử dụng hiệu quả trong ải đấu này. Lưu ý rằng, đây chỉ là những nhân vật có sự tương tác nhất định với ải đấu. Những nhân vật khác đều có những phương án khác nhau để vượt ải. Do đây là một ải đấu không quá khó khăn, nên là các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn những nhân vật khác nếu đã nắm rõ vận hành một cách thuần thục.
Đầu tiên, ở vị trí chủ lực, Lucy sẽ đem lại hiệu quả tốt nhất, đặc biệt là Lucy P4 trở lên. Bởi ải đấu liên quan tới việc liên tục tiêu diệt chi viện địch, nên là đòn đánh theo sau của Lucy sẽ được tận dụng hết công suất. Hơn nữa, ải đấu còn gia tăng sát thương cho những đòn tấn công đa mục tiêu, nên là Lucy sẽ là sự lựa chọn hàng đầu cho ải đấu này. Tất nhiên, các chủ lực khác cũng có thể dễ dàng vượt qua ải đấu do độ khó của ải không quá cao, nhưng số điểm sẽ thấp hơn đáng kể so với Lucy. Còn về hỗ trợ hiệu ứng, có thể kể đến Kakania. Như mình đã phân tích ở trên, cô nàng giúp cho đội hình có thêm hiểm nghỉ nếu được vận hành tốt. Từ đó, giúp cho đội hình có thêm điểm hành động cho các kẻ buff sát thương hay là hồi lại Moxie. Chưa kể đến các hiệu ứng hỗ trợ tăng cường sát thương và giảm tải sát thương khác, nên là Kakania là một sự lựa chọn tốt cho ải đấu này, đặc biệt là khi đi cùng với Lucy. Ngoài ra, còn một hỗ trợ nữa cũng sẽ đem lại hiệu quả gia tăng sát thương vượt trội khi đi cùng với Lucy, đó chính là Mercuria. Với việc Lucy có thể kích hoạt đòn đánh theo sau liên tục, khiến cho lượng cộng dồn Cosmic Energy luôn ở ngưỡng cao. Từ đó dẫn đến việc Mercuria có thể gia tăng sát thương vô cùng hiệu quả cho đội hình. Ngoài ra, những nhân vật như là Gaten, 6 hay là Iso cũng đem lại hiệu quả hỗ trợ ở mức khá. Bên cạnh đó, có thể kể đến 37 trong đội hình có Lucy, với việc có thể nhận thêm điểm Eureka qua đòn đánh theo sau của Lucy một cách ổn định, giúp hỗ trợ sát thương hiệu quả. Còn về hỗ trợ duy trì, thì như mọi khi, Villa hoặc là Tooth Fairy đều là những sự lựa chọn tốt. Tuy nhiên, nếu như các bạn không có hai nhân vật trên, thì có thể lựa chọn hỗ trợ tùy ý, đảm bảo khả năng duy trì của đội hình một cách ổn định là được. Nói tóm lại, Pillars of the Earth là một ải raid boss có độ khó không hề cao và các bạn sẽ cảm thấy không quá khó khăn để có thể đạt được Triple S. Tuy nhiên, nếu muốn đạt được điểm số vượt trội hơn thì ta sẽ cần chú ý tới việc tính toán vận hành sao cho hợp lý. Thế nhưng, việc tính toán sẽ không quá khó khăn để có thể làm quen, nên là nhìn chung mình đánh giá đây là một ải đấu dễ dàng. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về ải raid boss mới ở phiên bản 2.0. Các bạn cảm thấy video này thế nào? Hãy để lại comment ở phía bên dưới. Đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn vượt ải thành công. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!